về đến nhà, tôi đã bị ai đó ôm từ phía sau. Bàn tay của người đàn ông lướt trên bụng tôi. Ban đầu tôi nghĩ đó là chồng mình, nhưng tôi nhanh chóng nhận ra điều gì đó. Chồng tôi là vận động viên bơi lội, 5 ngón tay của anh ấy mịn màng, còn đôi tay đang ôm tôi lại phủ đầy những vết chai sần sùi. Hắn không phải là chồng tôi. Trong nhà không bật đèn, vừa tham gia một bữa tiệc rượu, tôi còn hơi chính choáng. Trong một khoảnh khắc, tôi giật mình, mồ hôi lạnh toát khắp người. Hắn vào nhà tôi bằng cách nào? Tôi đoán dựa vào tư thế ôm tôi. Người đàn ông này có thân hình vạm vỡ, cao hơn tôi cả một cái đầu. Đôi tay hắn không ngừng di chuyển lên trên. Ý đồ của hắn quá rõ ràng, đầu óc tôi trống rỗng. Nhưng tôi không dám động đậy. Tôi và chồng hiện đang sống xa nhau tạm thời đã một thời gian rồi. Anh ấy là vận động viên bơi lội, gần đây đang tập huấn trước giải đấu ở thành phố bên cạnh. Chồng tôi sẽ về nhà 2 ngày mỗi tuần. Hôm nay là ngày anh ấy về. Không biết chồng tôi có ở nhà không? Liệu anh ấy có bị người đàn ông này làm hại không? Tôi đang suy nghĩ, nhưng cánh tay ôm tôi càng lúc càng siết. Tôi thậm chí còn nghe thấy tiếng thở hổn hển của hắn. Dựa vào vóc dáng, đối mặt với một người đàn ông như vậy, tôi hoàn toàn không có khả năng chống cự. Tôi cũng không biết liệu hắn có mang vũ khí hay không. Hắn lèn vào nhà tôi vì mục đích gì? Vì tiền hay vì tôi? Tôi lén nhìn lên phía trên, tôi thấy chiếc đèn ngủ nhỏ cắm cạnh công tắc cửa. Chiếc đèn đó là do chồng tôi mua trước khi đi công tác. Lúc này, nó đang tối om. Điều này cho thấy cầu giao nhà tôi đã bị ngắt. Sau khi phân tích tất cả những điều này, tôi hít một hơi thật sâu và đưa ra quyết định. Vì ngay khi vào nhà, tôi đã nhầm hắn với chồng mình, mà hắn chưa làm gì để gây tổn thương tôi. Vậy nếu tôi tiếp tục giả vờ nhầm người thì sao? Nhân lúc còn hơi men, tôi bắt đầu giả vờ say rượu. Tôi vươn tay nhẹ nhàng nắm lấy tay hắn. Bàn tay đó khi bị tôi chạm vào, nhẹ nhàng run lên một chút. Hắn không từ chối. Tôi tiếp tục nắm tay hắn, khẽ vuốt ve, giọng nói nũng nịu run rẩy. Chồng ơi, đừng vội mà. Đôi tay đó thoáng chốc nới lỏng ra. Nhân lúc bóng tối, tôi xoay người ghé sát tai hắn. Để em đi vệ sinh trước, rồi chúng ta tiếp tục, được không? Cảm nhận được cơ thể hắn khẽ run, tôi lập tức đẩy hắn ra. Nhanh như chớp, tôi lao vào phòng vệ sinh, đóng cửa và khóa lại. Chồng ơi, chờ em ngoài đó nhé. Bên ngoài không có bất kỳ âm thanh nào. Không biết hắn có bị màn giả say của tôi lừa được không? Tôi ngồi bệt xuống, run rẩy không ngừng. Đầu óc rối bời, tôi không ngừng tự nhủ trong lòng. Bình tĩnh, nhưng làm sao để trốn thoát đây? Cửa phòng vệ sinh này là cửa kéo bằng nhựa. Nói chẳng ra, dù có khóa cũng chẳng khác gì không. Với sức mạnh của một người đàn ông trưởng thành, hắn có thể dễ dàng phá cửa. Hơn nữa, tôi không thể ở trong này quá lâu. Không nghĩ ra được cách đối phó. Tôi gần như sụp đổ. Lúc này, điện thoại trong túi tôi đột nhiên sáng lên. Tôi lấy điện thoại ra khỏi túi. Do tôi có thói quen để chế độ im lặng, màn hình hiển thị vài cuộc gọi nhỡ. Tin nhắn mới nhất trên WeChat là của chồng tôi. Em ta làm chưa? Đối phương đã hủy cuộc gọi video. Sao không nghe máy? Tiếp theo là một bức ảnh cổng công ty tôi. Sao anh vẫn chưa thấy em? Hóa ra hôm nay, chồng tôi xuống tàu cao tốc và đến công ty chờ tôi. Nhưng vì tôi đi dự tiệc, nên đã bỏ lỡ. Tôi vội trả lời, em ở nhà, trong nhà có người cứu em. Đột nhiên, tiếng đập cửa vang lên. Tiếng đập cửa càng lúc càng lớn. Cảm giác như giây tiếp theo hắn sẽ phá cửa xông vào. Giọng nói trầm thấp của người đàn ông vang lên. Xong chưa? Xem ra không thể kéo dài thời gian nữa. Tôi sắp xếp lại suy nghĩ, tiếp tục dùng giọng say rượu, giọng nũng điệu. Xong ngay đây, chồng ơi, tôi vừa nói, vừa nhanh chóng gõ trên màn hình. Em ở nhà, trong nhà có người cứu em. Tôi nhanh chóng ném điện thoại vào khe sau bồn cầu. Không thể để hắn phát hiện, tôi phải tìm cách trốn thoát hoặc cầm cự đến khi chồng tôi về cứu. Tôi chuẩn bị đứng dậy đi ra ngoài. Nhưng đúng lúc này, ầm một tiếng, cửa bị đá tung. Người đàn ông đó đứng đó, dù chỉ thấy một bóng dáng. Tôi biết hắn đang nhìn chằm chằm vào tôi. Cảm giác bị nhìn chằm chằm khiến tôi rùng mình. Giọng khàn khàn của hắn vang lên, cô đang làm gì? Chồng ơi, sao anh lại gấp thế? Đi vệ sinh mà cũng bám theo thế này. Tôi cảm nhận được cơ bắp căng cứng của hắn, bỗng chốc thả lỏng. Tôi vừa đẩy hắn vừa cố gắng kéo hắn ra khỏi phòng vệ sinh, rồi đẩy hắn lên giường trong phòng ngủ chính. Khoảnh khắc hắn bị đẩy ngã, hắn bật dậy từ giường. Tôi cảm nhận được hắn thoáng do dự trong giây lát. Chờ em thay giày, nhanh thôi. Tôi lần mò từng bước dọc theo tường, nhanh chóng từ phòng ngủ chính ra phòng khách. Hắn dường như thực sự đợi tôi trong phòng, không đi theo. Nhưng tôi không dám ngoảnh lại. Tôi không biết liệu hắn có ở phía sau, đang nhìn chằm chằm từng cử động của tôi. Đã diễn thì phải diễn cho chót. Tôi chậm rãi cởi từng chiếc giày cao gót, rồi mở tủ giày, lục lọi tìm đôi dép, chậm rãi thay giày. Khoảnh khắc đứng dậy, tay tôi run rẩy chạm vào tay nắm cửa, giả vờ như đang đứng dậy. Đây là cơ hội duy nhất để mở cánh cửa này. Tôi có thể trốn thoát. Tôi không ngừng tự nhủ trong lòng, đừng phát ra bất kỳ âm thanh nào khác. Mở cửa, lập tức trốn ngay. Nhưng cánh cửa không mở được như ý muốn, vì nó đã bị khóa từ bên trong. Tôi tuyệt vọng ngã quỵ xuống sàn. Một đôi tay bóp lấy cổ tôi, những vết chai đó cọ sát trên da tôi. Hắn lặng lẽ đi theo tôi từ nãy. Hắn đã đi theo tôi mà không một tiếng động. Lông tơ tôi dựng đứng. Giọng nói trầm thấp của hắn vang lên bên tai tôi. Không lừa được tao đâu. Tôi ngã quỵ xuống sàn, cả người bị tuyệt vọng bao trùm. Hắn kéo tôi mạnh mẽ từ phía sau, trói ngược tay tôi. Lúc này, tôi mới thực sự cảm nhận sự khác biệt lớn về thể lực giữa đàn ông và phụ nữ. Hắn kéo tôi đến sofa phòng khách, dùng tay đè tôi xuống, không nói một lời. Qua hơi thở của hắn, tôi cảm nhận được tâm trạng hắn không tốt. Tôi bị đè xuống sofa, loáng thoáng thấy người đàn ông bên cạnh có tóc húi qua. Hắn không biết từ đâu lấy ra một cuộn dây, dùng dây trói chặt tay tôi mấy vòng. Tôi bị trói ngược tay như thế, ngã vật xuống sofa. Hắn đứng đối diện tôi, bị bao phủ bởi một bóng đen khổng lồ, không nhìn rõ biểu cảm.
Cô bắt đầu giả vờ từ khi nào? Cả người tôi run rẩy, nước mắt không ngừng chảy. Đừng làm hại tôi. Trong nhà có tiền, anh có thể lấy tất cả. Qua việc đi qua đi lại vừa rồi, tôi đã sớm phát hiện cả căn nhà bị lục tung, tất cả ngăn kéo, tủ đều bị lục soát. Hắn có lẽ chưa tìm được thứ gì giá trị, tiền đều ở trong. Tủ có ngăn kéo bí mật, còn có cả trang sức vàng, anh có thể lấy hết. Nghe vậy, hắn sững người, ném mạnh tôi xuống sofa, lao vào phòng lục lọi. 10 phút sau, hắn quay lại, xem ra hắn thu hoạch được kha khá. Không ngờ nhà cô lại có nhiều tiền thế. Thật là một bất ngờ lớn. Một cảm giác tuyệt vọng dâng lên từ đáy lòng. Hai từ bất ngờ nói với tôi rằng hắn tuyệt đối không chỉ hài lòng với tiền. Tôi nhắm mắt, cắn chặt môi, cả người run rẩy. Đột nhiên, chuông cửa nhà tôi vang lên, tiếng chuông kéo tôi ra khỏi tuyệt vọng. Hắn giật mình, ngồi thẳng dậy. Chồng tôi về rồi. Một tia hy vọng lại trỗi dậy trong lòng tôi. Chuông cửa vang 3 lần mà không ai trả lời. Người ngoài cửa bắt đầu đập cửa, âm âm âm. Tim tôi trùng xuống. Đây không phải chồng tôi. Anh ấy có chìa khóa, có thể mở cửa trực tiếp. Vậy người đang đập cửa ngoài kia là ai? Hắn vờ lấy cuộn băng keo trên bàn, nhanh chóng trói chặt, xẹt, dán kín miệng tôi. Muốn sống thì im lặng. Ngay sau đó, tiếng người đập cửa vang lên. Xin chào, tôi là Tiểu Vương từ ban quản lý. Hắn bước tới, dùng chìa khóa mở khóa cửa, kéo cửa ra một khe hẹp. Nhà anh bị nhảy cầu dao à? Ừ, chúng tôi đã khôi phục điện cho nhà anh. Lưu ý không sử dụng thiết bị điện công suất lớn nhé. Trong lúc họ nói chuyện qua khe cửa, tôi dồn hết sức, kiễng chân đá vào lon nước trên bàn trà. Lon nước bị tôi chạm vào, lăn lông lốc trên sàn, phát ra tiếng kêu lanh lảnh. Tiểu Vương ngạc nhiên nhìn vào trong. Hắn kéo khe cửa nhỏ lại hơn, giọng trầm giải thích với Tiểu Vương, không sao, là con mèo trong nhà nghịch ngợm. Nói xong, không đợi Tiểu Vương trả lời, hắn dầm đóng sập cửa, chưa kịp xoay chìa khóa khóa lại. Tiếng đập cửa lại vang lên, lần này gấp gáp hơn trước. Hắn dường như bị tiếng đập cửa làm tức giận, không còn thận trọng như trước. Hắn bực bội, giầm kéo mạnh cửa ra. Cửa mở toang, ngoài cửa vẫn là Tiểu Vương từ ban quản lý. Tiểu Vương dùng thìa chặn cửa, dùng thân mình chặn khe cửa để hắn không đóng lại. Hắn giận dữ nhìn người đàn ông, cảnh giác hỏi: Nhà 202 không hề nuôi mèo. Anh rốt cuộc là ai? Cùng lúc đó, tôi lại cố gắng duỗi chân đá vào bàn trà. Đồ trong túi trang điểm rơi là tả. Lần này phát ra tiếng động lớn hơn. Tiểu Vương nhìn về phía tôi, cuối cùng cũng nhìn rõ. Trên sofa còn một người bị trói không thể cử động. Tiểu Vương nổi giận, anh đã làm gì với chủ nhà? Hắn vẫn không nói một lời. Tiểu Vương nắm chặt tay, có vẻ muốn đấu tay đôi với hắn. Hắn xông về phía người đàn ông, hy vọng lại nhen nhóm trong lòng tôi. Nắm đấm của Tiểu Vương đấm vào hắn, hy vọng vừa nhen nhóm đã tan biến. Khi Tiểu Vương lao tới, hắn giơ cây gậy giấu sau lưng lên. Cây gậy đâm vào bụng Tiểu Vương. Chỉ thấy Tiểu Vương cả người như quái vật trong phim, giật này một lúc, rồi cả người ngã quỵ xuống, nằm trên sàn trước cửa. Hóa ra thứ hắn cầm là một cây gậy điện. Hắn đặt cây gậy điện sang một bên, kéo Tiểu Vương bị điện giật bất tỉnh vào trong nhà. Nhìn Tiểu Vương nằm bất động ở xa, tim tôi như chết lặng. Hôm nay có lẽ tôi không thoát được. Hắn cuối cùng cũng bước về phía tôi, giọng hắn khàn khàn, có chút điên cuồng. Tới lượt cô rồi. Hắn đứng trước cửa sổ lớn, ánh trăng chiếu vào trong nhà. Lúc này, tôi cuối cùng cũng nhìn rõ khuôn mặt hắn. Tôi kinh ngạc nhìn hắn. Sao lại là anh? Sao lại là hắn? Tại sao lại là hắn? Hắn là người đàn ông lang thang trong khu phố chúng tôi. Không ai biết tên thật của hắn. Mọi người gọi hắn là Lão Lý. Nghe hàng xóm nói, Lão Lý từng là sinh viên xuất sắc của một trường đại học danh tiếng. Không biết vì lý do gì, hắn bị đuổi học khi đang học năm 2. Từng có một nhóm trẻ con vây quanh Lão Lý, ném đá vào hắn. Tôi tình cờ đi ngang qua, đã nghiêm khắc trách mắng bọn trẻ, còn giúp hắn dọn dẹp chiếc xe đầy bị làm lộn xộn. Có lúc nhà tôi tích nhiều thùng giấy từ hàng chuyển phát, tôi sẽ gọi hắn đến lấy. Có vẻ như khi thu gom giấy, tôi chưa từng đề phòng hắn. Chìa khóa dự phòng nhà tôi luôn để ở lối vào. Trước đây từng bị mất một lần, tôi nghĩ mình làm rơi đâu đó, cũng không để tâm. Bây giờ nghĩ lại, có lẽ hắn đã nhân lúc đến thu rác, trộm chìa khóa dự phòng của tôi. Lúc này, tôi đột nhiên nhớ ra vài ngày trước, một tin nhắn trong nhóm cư dân. Một học sinh tiểu học ở tòa nhà bên đã ngã xuống ao trong khu dân cư, dù nước trong ao chưa đến 1 mét. Khi đứa trẻ đó ngã xuống, có lẽ vì quá hoảng loạn, khi được phát hiện, đã chết đuối trong ao. Tôi đột nhiên nhớ ra, đứa trẻ đó chẳng phải là một trong những đứa trẻ ném đá Lão Lý sao? Một nỗi sợ hãi tột độ dâng lên trong lòng. Lẽ nào tôi đã làm gì sai, đắc tội với hắn? Nghĩ đến đây, tôi càng hoảng loạn. Tôi không biết mình đã làm gì sai. Tôi chưa từng làm điều xấu. Ngược lại, khi hắn bị bắt nạt, tôi còn giúp đỡ. Tại sao tôi, người thường xuyên giúp giờ lại bị hắn nhắm đến? Tôi càng nghĩ càng tuyệt vọng, cả người như mất hết sức lực. Vừa rồi, khi Lão Lý đấu với Tiểu Vương, tôi đã dùng lưỡi dao cắt dây. Tôi dùng dao tỉa lông mày, chậm chậm cọ sát đoạn dây cuối cùng. Vừa nhìn Lão Lý, rốt cuộc anh muốn gì? Hắn nhìn tôi chằm chằm, không chớp mắt, lẩm bẩm, tôi muốn gì? Tôi muốn gì cơ chứ? Hắn đột nhiên dừng lại, không biết nhớ ra điều gì, đột nhiên lao tới trước mặt tôi, đối diện với khuôn mặt tôi. Cô yêu tôi, đúng không? Cô nói cô yêu tôi, đúng không? Tóc tôi bị hắn làm rối, cả người hắn run rẩy, tinh thần hắn dường như cực kỳ bất ổn. Trong lúc hắn đang điên cuồng mất kiểm soát, tôi nắm lấy cơ hội, cuối cùng cũng cắt được dây, dùng sức lấy chán hốc vào mũi hắn, rồi giơ tay, vung mạnh vào hai bên tai hắn. Bốp một tiếng, hắn ôm tai,
cả người cuộn tròn trên sofa, phát ra tiếng rên đau đớn. Tôi muốn chạy, nhưng hắn nhanh chóng phản ứng, lao tới kéo tôi lại. Có lẽ vì quá đau, hắn không còn nhiều sức, điều này cho tôi cơ hội đấu lại hắn. Và cuộc ẩu đả của chúng tôi lúc này cuối cùng đã thu hút sự chú ý của hàng xóm. Ngoài cửa nhà tôi bắt đầu ồn ào, hàng xóm trên lầu dưới lầu hét lên ngoài cửa. Vợ chồng hai người có gì thì nói chuyện đàng hoàng. Trời ơi, nửa đêm rồi, mở cửa ra đi. Không mở cửa là chúng tôi báo cảnh sát đấy. Hàng xóm ngoài cửa kẻ nói ra nói vào. Lao Lý thấy tình hình bắt đầu ngoài tầm kiểm soát. Hắn lấy ra một con dao, kê dao vào cổ tôi. Đi ra nói với họ, bảo họ cút hết đi. Tôi run rẩy không kiểm soát, mở cửa. Đừng báo cảnh sát, tôi không sao. Bà cô ngoài cửa vẫn không yên tâm. Cô gái, đừng sợ, mở cửa, chúng tôi sẽ nói chuyện tử tế với anh ta. Không sao, cô ơi, mọi người về đi. Sau khi tôi nhiều lần xác nhận không sao, hàng xóm dần dần rời đi. Trong nhà chỉ còn lại lão Lý. Tôi và Tiểu Vương đang bất tỉnh. Ha ha ha, cô là của tôi rồi, ha ha ha. Giọng nói biểu xen lẫn hưng phấn của lão Lý vang lên. Da gà nổi khắp người tôi, từ cổ xuống gót chân. Nhưng tôi không dám động đậy, vì lưỡi dao đó có thể đâm vào người tôi bất cứ lúc nào. Lúc này, đột nhiên ống quần tôi bị kéo nhẹ. Tiểu Vương tỉnh lại rồi. Chỉ cần tôi và Tiểu Vương hợp sức chắc chắn có cơ hội khống chế hắn. Thế là tôi giả vờ không chống cự nữa, làm ra vẻ yếu đuối. Tôi không chống lại nữa. Anh đừng cầm dao dí vào tôi, được không? Hừ, tôi không tin. Thật mà, tôi không dám nữa. Anh muốn làm gì cũng được. Có vẻ như nghe giọng yếu đuối của tôi, hắn dường như thả lỏng hơn rất nhiều. Tôi kìm nén ghê tởm, nhẹ nhàng nắm tay hắn, vừa dùng chân đá nhẹ Tiểu Vương. Nhân lúc lão Lý đang đắm chìm trong ảo tưởng, Tiểu Vương lập tức đứng dậy, kẹp cổ lão Lý, rồi hét lớn, mau tìm dây thừng trói hắn lại. Tôi lập tức lấy dây thừng và băng keo, quấn tay chân hắn mấy chục vòng. Hoàn thành tất cả, tôi thở phào nhẹ nhõm. Tiểu Vương thấy lão Lý đã bị khống chế, lúc này mới tìm cầu dao, bật điện lên, đèn sáng lên ngay lập tức, cảm giác như vừa trải qua một kiếp khác. Một tiếng sau, cảnh sát đến, đưa lão Lý đi. Nhưng vừa mở cửa, một luồng khí lạnh buốt ập vào tôi. Tôi hình như chưa báo cảnh sát. Cảnh sát này, tôi chưa kịp phản ứng, đã thấy Tiểu Vương bị viên cảnh sát già trước mặt đánh ngã. Khoảnh khắc đó, tôi cũng nhìn rõ, dưới vành mũ, đó chính là khuôn mặt của chồng tôi. Giọng nói quen thuộc nhưng lạnh lùng vang lên. Thật phiền phức, xem ra phải để tôi tự ra tay.